Dạ đây là lần đầu tiên em đến thành phố Brisbane. Em cảm thấy rất là náo nức, cái không khí nhộn nhịp ở đây. Nó cũng có một phần làm em nhớ tới dịp Trung Thu ở Việt Nam, làm em liên tưởng tới những kỷ niệm từ thời thơ bé. Chỉ có những kỷ niệm đặc biệt nào về Trung Thu để chia sẻ với mọi người không? Về Trung Thu thì chị nhớ chắc đó là ngày mà chị còn nhỏ, thì Trung Thu là chị hay xách lồng đèn để đi xung quanh khắp xóm á. Và cái cảm giác năm nhất mình đón Trung Thu với con bạn, thì mâm cỗ hôm đó thì chỉ có vài miếng dưa hấu, mấy cục kẹo và một cái bánh Trung Thu được bác làm chung cho. Nhưng mà rất là vui tại vì đó là lần đầu tiên đón Trung Thu xa nhà. Không có lồng đèn thì cũng trao năm cánh. Cho nên một năm đó thì em nói với anh trai là rất là muốn có cái lồng đèn năm sao năm cánh để đi chơi cùng bạn bè, thì anh trai em mới đi chặt tre quanh xóm về để làm lồng đèn cho em. Nhưng mà cũng vì vậy mà bị mẹ đánh nhau một trận. Bởi vậy trước từ trước tới giờ thì đó là cái niềm rất là đáng nhớ về Trung Thu, mà mỗi năm Trung Thu tới thì luôn là em luôn luôn nhớ về cái kỷ niệm đó. Kỷ niệm lớn nhất về Trung Thu của mình đó là ngày xưa lúc còn nhỏ thì mẹ mình hay cắt cái lồng cuca đó, cái xong làm cái lồng đèn, thật ra mình rất là thích cái kỷ niệm đó. Hay đòi ba mẹ, nhất là ông ngoại của mình mua cho mình những chiếc lồng đèn hình con tàu hay chiếc máy bay. Năm nay Trung Thu chào chúc các bạn ở Brisbane học giỏi và được nhiều quà tốt. Mình xin chúc các bé cũng như mọi anh chị, tất cả mọi người có một mùa Trung Thu vui vẻ, đặc biệt là các bé sẽ nhận được nhiều quà và ăn được nhiều bánh Trung Thu thật ngon nhé. Chúc tất cả Trung Thu thành công. Ba chị. Chúc tất cả các bạn Trung Thu vui vẻ, hạnh phúc. Em chúc mọi người đón một lễ Trung Thu vui vẻ, dù là ở Việt Nam hay là xa nhà thì cũng có một Tết Trung Thu thật là ấm cúng. Và chúc các em nhỏ không có thêm nhiều đồ ăn, bánh kẹo và lồng đèn để chơi cùng các bạn. Mình là Khôi. Mình là Quỳnh. Mình chúc mọi người Trung Thu vui vẻ. Tất cả mọi người ở cả Việt Nam, ở Brisbane cùng có một Trung Thu vui vẻ. Và mong tất cả các em nhỏ, các cháu thiếu nhi đều enjoy một đêm trăng rằm thật là tuyệt vời. Trung Thu tới rồi thì mình cũng xin gửi lời chúc cho các bạn ở Việt Nam, gia đình và bạn bè một mùa Trung Thu vui vẻ. Trung Thu năm nay mình xin chúc tất cả các bạn ở Việt Nam có một đêm Trung Thu thật đáng nhớ và hạnh phúc bên gia đình. Mấy bạn sinh viên xa nhà cũng đón được Trung Thu tân mừng. Các em thiếu nhi thì thật nhiều lồng đèn và bánh Trung Thu. Tết Trung Thu em đốt đèn đi chơi, em đốt đèn đi khắp phố phường. Hả thùng vào. Mọi người Trung Thu vui vẻ đi. 1, 2, 3. Trung Thu vui vẻ. Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Lan Phương. Nhân dịp mùa Trung Thu về, xin chúc tất cả các bạn có một mùa Trung Thu thật là vui vẻ, hạnh phúc bên người thân cũng như gia đình của mình. Xin chúc các bạn một mùa Trung Thu thật là vui vẻ, ấm áp cùng với gia đình và bạn bè. Hi, I'm Madeline, I'm from the Philippines. Hope everyone has a happy full moon festival. Filipino. Mabuhay, UQ. Hello sa mga kababayan kong Filipino. Maligayang full moon festival. Hey, I'm Damien from Queensland, Australia. Happy Mid-Autumn Festival. Hey, I'm Thomas from Singapore. Happy Mid-Autumn Festival. Hi everyone, my name is Prisha. I'm from Indonesia. Happy Mid-Autumn Festival. Hello, my name is Wafi. I'm from Brunei. And I would like to wish everyone an awesome Full Moon Festival. Happy Full Moon Festival! Trung Thu em rước đèn đi chơi, em rước đèn đi khắp phố phường. Đèn ông sao với đèn ca chép, em múa ca trong ánh trăng rằm. Chúc mọi người Trung Thu vui vẻ. Trung Thu ơi, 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 quay xong rồi. Hát đi. Ủa thêm... khổ đâu mà hát. Khổ ghê vậy. Hãy dùng clear bạn nhé. Hát cho một cặp. Nói gì? Trời ơi. À, xin chào tất cả mọi người. Các bạn hát của cô, Brisbane có mưa mà. Chắc chắn là không. Hello, chúc mọi người Trung Thu vui vẻ. Angry Bird. Thôi nói đi sao chị có 3 đâu à. Dạ, em chờ chị 5 phút luôn. Nói đi kia đi, có ý nghĩa không á? Oh, my God.